Nói rồi, mít đây, nữa. Mít.
Cái không đi ăn vườn đấy. Ba mươi. Không có chó nữa. Giao là bánh bột. Mất cho dạ vậy đó. Đi đâu? Qua con dao, múc cao hoặc đường nữa ngon. Anh ấy làm giả lắm. Quay ngon tờ nó phải thay nóng con nhá. Quay mới nào. Chứ mà là cởi ấu hử mua à làm hồ nè hồ đã còn một hồ rồi hả còn không có mua không cái này là chưa thơm đấy đây chưa thơm luôn còn luôn nha còn ăn đó có màu người đã cố mà bao nhiêu tiền chưa ông có đi bỏ vào liền mặn chảo thì từ từ đâu mà mới để ba con à bao nhiêu tiền một cân đi chợ ra bây giờ này á đi sánh đâu để tiền đồ này to bà cũng 30 này chắc là 50-60 quả đấy 100 quả đấy rất tính hai phát thấy kia mà đang sạch rồi thiết rồi bà thiết cả hết đồ nhập không thiết á bộ có trường đấy bộ tay đó tay năm bác bạc là bút bao nhiêu năm trường thân tên không từng áo cuốn của mấy luôn không phải đây cũng được mấy người sống được này phải không khỏi ăn cái ta nè cưới nó có lâu cái nhà nó bằng thằng đây bằng luôn ngủ anh đây cân 15 lấy 2 cân đi đâu là túi này kia là để đủ hàng hồi ra wow sợ nó có con nhiều hơn nhỉ? Bao tiền? 15.000 là chơi hết rồi. Thì bán được á. Thì dây chẳng hóa.
Thơm khớp à? quậy ngoài thì nó quậy đâu tự đây ké không đánh từ Việt Nam vào chị Việt đó Rồi, xin. Rồi, khỏi mua tiếp nhá. cái đây anh nội á Ôi. Cái tháo ăn hết rồi. bắt thử chậm tới á nó tan chậm không phải ông ở đây là Được không? Cân.
นี่กระดาษ